Chúa. Xin làm Chúa dâng vinh hiển, làm chứng xin dâng lên vinh hiển lên cho Chúa. Thì đã khỏi em ở trong công ty á, em làm chung với người anh đó tên anh Minh, ảnh cũng mới tiếp nhận Chúa được cũng tầm khoảng 1 tháng. Ảnh đang làm cái tự nhiên cái chân của ảnh nó bị sao không biết mà không có đi được nữa, mà cũng ngay chân cũng không được nữa, thì ảnh mới xin nghỉ làm, thì xuống xin người ta để mà đi ra ngoài chích đó. Thì ở trong công ty dịch đó, ra ngoài rất là khó, không có đi được. Nhưng mà người ta nói là nếu như mình đi chích thì xe công ty nó sẽ chở mình đi ra ngoài, rồi mình test xong rồi nó chích cho mình xong rồi thì nó chở ngược mình về công ty thôi, chứ không được về cho phòng trọ. Thì trong lúc đó em mới kêu cái người đó là bây giờ anh ngồi xuống đây đi để em cầu nguyện Chúa để Chúa chữa lành cho anh khỏi cái đi chích. Thì em mới đặt tay em cầu nguyện cho anh xong thì em mới cho số điện thoại cho chị Tấm Lệ á. Tấm Lệ ở dưới á. Chị Tấm Lệ mới cầu nguyện cho ảnh nữa. Thì cầu nguyện xong rồi em kêu anh ở đi nghỉ ngơi đi, rồi em đi làm. Thì em đi lên làm chút xíu, cái người chị kia hỏi không, hỏi là nó bị gì. Em mới nói là tự nhiên cái giò anh bị gì đó không biết sao nữa. Thì chị mới nói là để một chút chị sửa cho. Cái em mới nói gì hả chị sửa được hả? Bác nói sửa được, nhưng mà phải có một cái dĩa gì đó để lên cúng mới được, mà phải 11:30 á, thì mới chữa mới sửa được. Thì em mới nói không, nếu như mà chị sửa tự chặt sửa thì em cho, còn nếu như mà chị cúng thì em không có cho, tại vì em là con cái của Chúa, em là đạo Tin Lành, em chỉ đặt tay cầu nguyện xin Chúa chữa lành chảnh là được rồi. Thì bà nói vậy thôi, vậy mày cứ cầu nguyện Chúa của mày đi. Thì em ấy vừa lên chỗ làm thì em đứng đó là em cầu nguyện nữa, em cầu nguyện cho ảnh nữa. Một chút xíu hết giờ em đi xuống thì em hỏi ảnh, thì ảnh mới nói là ảnh đỡ rồi. Thì em mới đặt tay em cầu nguyện nữa, xong hết giờ em đi lên trên em làm tiếp. Thì khoảng tầm 3 giờ mấy 4 giờ ảnh mới lội lên tới chỗ làm của em. Ảnh đứng em hỏi ủa cái chân anh sao mà anh lội lên tới trên này. Ông nói em ơi đỡ nhiều lắm rồi. Thì em mới đưa em gửi thuốc giùm cho ảnh. Thì em đưa cho ảnh là ảnh cầm thuốc. Thì ảnh lấy bịch thuốc xong ảnh đi vừa lên, ảnh đi là chỗ nghỉ của ảnh. Thì 5 giờ em xuống ca em hỏi ảnh thì ông nói là em ơi bây giờ cái giò của anh nó không có còn đau nữa. Em đưa thuốc cho anh, nó là anh chưa có uống một miếng thuốc nào hết. Thì anh sợ Chúa của em luôn á, là bây giờ cái giò anh nghĩ là nếu như mà anh đi chích á, là phải tầm 3-4 ngày hoặc 4-5 ngày thì anh mới có thể làm được. Nhưng mà bây giờ là anh không còn đau, không còn nhức, không còn cái gì nữa hết, ngay chân ra và vẫn bình thường. Bây giờ anh chạy cũng được luôn. Anh sợ Chúa của em thì em nói là như vậy thì anh cảm ơn Chúa anh đi, cảm ơn Chúa đi. Ổng mới nói cảm ơn Chúa. Chuyến này anh về á, anh sẽ nói lại với người nhà của anh, rồi kêu người nhà anh là lên để mà cầu nguyện cho Chúa chữa lành, gì ở đó nhiều người bệnh lắm. Anh nói em vậy. Thêm một lời chứng nữa là em ở trong công ty á, là công ty đó là dịch rất là nhiều. Em ở hơn 3 tháng. Thật sự mà nói là em đứng chung em làm là với những người bị F0 không mà em không biết. Từng người đứng kế làm với em, rồi xong là họ ra họ test đó, thì họ lần lượt họ ra đi hết. Rồi tới những người khác lại cũng đứng làm với em nữa. Là tổng cộng em tiếp xúc hơn là 20 người F0. Cũng như những cái món hàng người ta làm á, người ta đưa qua cho em á, là bắt đầu em phải cầm cái món hàng đó rồi em làm, em quăng lại cho người khác. Là xung quanh em là những người ta bệnh hết, nhiễm hết mà em không biết. Thì mấy anh chị có biết không, là gần 100 người á, 90 mấy người, em không có chính xác là 90 mấy người là bị F0. Nhưng mà ngày hôm nay á, là em được đi về phòng trọ rồi, em đang ở cách ly ở phòng trọ. Em rất là mừng, em rất là cảm ơn Chúa. Gì khi á, mọi người, mấy anh chị biết không, em ở trỏng á, em làm cho công ty của Trung Quốc nó rất là khó. Mỗi đêm á, mà bữa nào mà em được nghỉ á, được dịch nhiều á, người ta bệnh nhiều quá thì nó cho mình nghỉ được một buổi đó, thì tối lại là em phải lém vô trong cái góc nào đó em thờ phượng Chúa. Tại vì những người xung quanh mình đó, mình nói người ta không tin, người ta ghét, người ta còn chửi nữa. Thì em mới chui vô mấy cái kẹt đó đó, em thờ phượng Chúa. Cô ơi, không có nghe cô ơi.
mở lên, ý là mở mic nhưng mà con không có nghe. Rồi rồi cô nói đi. Rồi mở mic lại lần nữa cô. Chưa Chưa nữa hả? Rồi nghe cô ơi. Hồi nãy cô nói tới đâu rồi cô cũng không biết là bảnh có nghe được tới đâu nữa. Rồi cô cứ nói tiếp đi ạ. Thì khi mà mình chui vô cái kẹt nào đó, mình ngồi mình thờ phượng Chúa á, thì mấy người Trung Quốc á, là họ đi từng thì gọi đèn phía bên kia là bên đây bắt đầu cô ngồi cô cầu nguyện. Em ngồi em cầu nguyện, em xin Chúa bịt tai bịt mắt những người đó lại, đừng có cho họ thấy con và đừng có nghe tiếng gì hết, để họ đừng có đi từng qua bên đây. Nếu như đi qua là người ta không có cho mình ngồi ở đó, người ta đuổi mình. Thì ngày hôm nay á, em cảm ơn Chúa là em dâng sự vinh hiển về Chúa là em ở trong công ty á, dịch rất là nhiều, người ta bệnh rất là nhiều, nhưng mà Chúa luôn luôn bảo vệ em mọi thứ hết. Thì em ngày hôm nay em đã được bình an, em về tới phòng trọ, em xin dâng sự vinh hiển lên cho Chúa là mọi thứ em đều cầu nguyện Chúa hết, cho nên Chúa giữ bình an cho em. Em xin hết rồi. Amen. Cảm ơn Chúa. Vì Chúa nói rằng các con sẽ gặp hoạn nạn trong thế gian, nhưng hãy vững lòng bình chí vì Chúa Giêsu đã thắng thế giới gian rồi, đúng không cô chú và chị em? Amen. Chúa sẽ nhậm lời tất cả những điều gì mà con cái Chúa cầu xin, và Ngài sẽ làm giỏi hơn mọi điều chúng ta cầu xin để suy tưởng nữa. Cảm ơn Chúa, cảm ơn cô Trang rất là nhiều ạ. Lời làm chứng rất là được khích lệ. Xin Chúa sức giàu ban ơn trên cô nhiều hơn nữa, để những người ở trong công ty cô sẽ tiếp nhận Chúa nhiều hơn nữa. Cảm ơn Chúa. Dạ, thì giờ này con xin mời cô Router sẽ là người chuyển ngữ, và mục sư Arun sẽ có lời Chúa cho hội thánh tiên ái buổi tối hôm nay ạ. Xin mời cô Router cũng như mục sư Arun ạ. Xin chào toàn thể hội thánh. Tôi xin lỗi bởi vì nhà tôi đang cúp điện, tôi phải xài đèn cày. Thật ra từ nãy giờ tôi chưa có mở cái video lên để chào quý ông bà anh chị em. Yeah. Hana, are you ready? Okay. It's grateful to. Okay. Okay. Thank you so much for the Mosubo invitation, so we can meet you again this evening. Hello. Cảm ơn lời mời của mục sư Bảo, vì cảm ơn để cho chúng tôi có thể gặp lại tất cả quý ông bà anh chị em buổi tối hôm nay. I want to say in the beginning that because of our battery I think not enough for this evening, so I will be quick to share the word of God. Và ngay từ đầu thì tôi muốn nói với quý ông bà anh chị em là tại vì có thể là pin điện thoại của chúng tôi không có được nhiều nữa để có thể nói nhiều, có thể chia sẻ nhiều với quý ông bà anh chị em buổi tối hôm nay, nên tôi có thể sẽ chỉ chia sẻ ngắn gọn mà thôi. Oke, yuk kita berdoa dulu sebelum kita mendengar firman Tuhan. Xin kính mời toàn thể hội thánh chúng ta đến với Chúa trong sự cầu nguyện trước khi chúng ta nghe lời của Chúa. Bapa Surgawi, kami ucap syukur buat sore hari ini, buat kasih anugerah-Mu. Lạy Cha Thiên Thượng, chúng con cảm ơn Chúa vì buổi chiều tối hôm nay, chúng con cảm ơn Chúa vì ân điển của Ngài. Kami percaya dalam segala situasi Allah Roh Kudus hadir di tengah-tengah kami di saat kami beribadah. Và chúng con tin rằng trong mọi hoàn cảnh thì khi chúng con hiệp nhau lại, nhóm nhau lại thì Đức Thánh Linh Ngài ở giữa vòng chúng con. Kami menyerahkan pemberitaan firman Tuhan sore hari ini, biar Tuhan memberkatinya. Chúng con trao phó việc chia sẻ lời Chúa buổi chiều tối hôm nay lên cho chính mình Ngài, nguyện chính mình Ngài là đấng ban phước cho lời của Ngài. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan bersyukur. Amen. Chúng con cầu nguyện trong danh Chúa Giêsu Christ. Amen. Amin. Oke, saudaraku, di Indonesia ada seorang misionari yang namanya Jim Yos. Sebenarnya dia bukan orang Indonesia, tetapi dia orang Amerika. Và thưa quý ông bà anh chị em, ở tại Indonesia thì có một vị giáo sĩ, đây là một người Mỹ, là giáo sĩ ở tại Indonesia. Đây là Jim Yos. Jim Yos namanya. Oke. Yeah. Ya, bisa mendengar suara saya ya. Tên của vị giáo sĩ này là Jim Yos. Xin lỗi quý bà anh chị em vì có thể
tín hiệu đường truyền internet cũng không được tốt như là bình thường. Ya, Kami listrik di sini mati, jadi minta maaf kalau ada masalah. Oke, Jim Yos ini dari Amerika bersama dengan anak istrinya, dia masuk ke pedalaman Papua. Saudara tahu Papua itu dekat dengan Australia, Indonesia itu begitu luas sekali, dan mereka tinggal di pedalaman Papua. Và vị giáo sĩ tên là Jim Yos này đã cùng với vợ con mình đã đến tại khu vực vùng xa xôi ở tại đảo Papua. Và cũng như quý ông bà anh chị em có thể đã biết, Indonesia là một đất nước rộng lớn và Papua cũng là một hòn đảo rất là rộng lớn, và vợ chồng giáo sĩ này cùng gia đình của mình đã đến một nơi rất là xa xôi ở tại đảo Papua. Jadi Papua khususnya ada di pedalaman itu sangat keras sekali alamnya, hutannya sangat lebat. Saya yakin di Vietnam tidak ada hutan yang sekejam di Papua, selebat di Papua. Và Papua là một hòn đảo rộng lớn và cái khu rừng ở đó còn rất là rậm rạp, và tôi nghĩ là ở tại Việt Nam mình không có khu rừng nào mà nó có thể rậm rạp được như ở tại đảo Papua. Jadi Jim Yos ini ketika dia melayani di pedalaman Papua untuk ketemu dengan orang-orang yang masih primitif di dalam hutan itu, beberapa kali dia mengalami sakit malaria. Và Jim Yos này ngay từ đầu khi mà ông đến sống giữa vòng các bộ lạc, ở một bộ lạc mà còn rất là nguyên sơ ở tại Papua, thì lúc đó ông đã bị sốt rét ngay từ lúc ông mới đặt chân tới thì đã bị sốt rét rồi. Dan malaria di Papua itu adalah malaria yang paling ganas di dunia. Và bệnh sốt rét ở tại Papua là bệnh sốt rét nguy hiểm nhất ở trên thế giới này. Jadi beberapa kali karena malaria dia hampir mati dan harus diterbangkan untuk pergi ke kota mendapatkan pengobatan. Và bởi vì bệnh sốt rét nên đã nhiều lần ông phải được đưa ra khỏi vùng sâu ở trong khu rừng của Papua đó để ra thành phố và được chữa trị. Jadi berulang-ulang kali dia mau mati karena malaria ini, dan tapi tetap masuk ke pedalaman Papua. Mặc dù là có nhiều lần ông có bị bệnh sốt rét, bị đi bị lại như vậy, vẫn cứ quyết tâm là trở lại nơi mà ông muốn chia sẻ lời Chúa ở tại vùng sâu Papua đó. Nyawanya menjadi taruhannya, dan beberapa kali dia harus minum obat obat malaria, dan itu berefek kepada matanya. Và bởi vì nhiều lần ông phải uống thuốc để trị bệnh sốt rét nên thuốc này có tác dụng phụ ảnh hưởng lên mắt của ông. Singkat ceritanya dia hampir buta matanya, dan dokter mengatakan kamu tidak perlu datang lagi ke Papua karena matamu sangat berbahaya. Và đến nhiều năm như vậy thì mắt của ông bị mờ và gần như là mù, và bác sĩ nói là ông không cần phải trở lại Papua nữa. Tetapi dia berkata, aku harus pergi ke Papua karena ini panggilan Allah untukku melayani orang-orang suku pedalaman di Papua. Nhưng mà ông trả lời rằng không, tôi vẫn cứ phải trở lại Papua bởi vì đây là sự kêu gọi của Chúa trên cuộc đời tôi để tôi hầu việc Chúa giữa vòng những bộ lạc còn rất là nguyên sơ ở tại đảo Papua. Bahkan berulang-ulang kali dia hampir mati, pesawatnya pernah jatuh ke dalam air, ke dalam sungai dan hampir mati. Và cũng có lần trực thăng chiếc máy bay nhỏ để đưa ông di chuyển đó cũng bị rơi xuống sông, và ông cũng nhiều lần đã thoát chết, dù là có một lần bị tai nạn máy bay như vậy. Tetapi karena keteguhan hatinya untuk melayani panggilan Allah, maka Papua, orang-orang di pedalaman Papua kemudian banyak menerima Kristus Yesus. Nhưng mà bởi lòng tinh quyết trong việc hầu việc Chúa, để theo đuổi sự kêu gọi của Chúa trên cuộc đời của mình, nên qua vị giáo sĩ này mà nhiều người từ các bộ lạc ở Papua đã tiếp nhận Chúa Giêsu. Saudara, ada banyak orang mengikut Yesus, ada banyak orang melayani Tuhan dengan berbagai motivasi. Và thưa quý ông bà anh chị em, có rất là nhiều người đi theo Chúa, nhiều người hầu việc Chúa với nhiều động cơ khác nhau. Sebenarnya yang paling penting dalam kehidupan kita ketika kita mengikut Kristus adalah motivasi hati kita. Và thật sự
ra thì điều quan trọng nhất trong khi chúng ta bước đi theo Chúa Giêsu đó là động cơ trong tấm lòng của chúng ta. Suatu ketika Paulus pernah berkata di Filipi, pasal yang kedua kalau nggak salah, dia berkata, ada banyak orang bahkan di dalam pelayanan, mereka bukan mencari kepentingan Kristus, tetapi kepentingan pribadinya. Và sứ đồ Phaolô đến nỗi đã nói trong Philip đoạn 2, đó là theo Chúa Giêsu không phải vì sự vinh hiển hay lợi ích dành cho Đấng Christ, nhưng mà bởi vì họ đang tìm kiếm những lợi ích riêng cho bản thân mình. Symbiosis, dia tidak mencari kepentingan pribadinya, tetapi kepentingan kerajaan Allah yang dia utamakan. Meskipun taruhannya dia harus mati, menderita penyakit malaria, dan keluarganya terancam oleh kanibalisme orang-orang pedalaman Papua. Và nhưng mà đối với vị giáo sĩ Jim Yost ở tại Papua đó thì đó là sự vinh hiển của Chúa Giêsu Christ và sự cứu rỗi của những bộ lạc nguyên thủy ở tại Papua, mặc dù là chính bản thân ông phải bị sốt rét nhiều lần, gia đình ông bị đe dọa, vẫn còn ăn thịt người như vậy. Mari kita buka Alkitab kita, saya mau ajak saudara untuk membaca dari Matius pasal yang ke-19 ayat 27 sampai yang ke-30. Xin kính mời quý ông bà chị em chúng ta cùng mở ra trong Ma-thi-ơ đoạn 19 từ câu số 2 ayat berapa? 27. Matius 19 27 sampai ke-30. Ma-thi-ơ đoạn 19 câu số 27 cho đến câu số 30. Saya baca. Oke, ya. Phi-e-rơ bèn thưa rằng: này, chúng tôi đã bỏ mọi sự mà theo thầy, vậy thì chúng tôi sẽ được chi? Đức Chúa Giêsu đáp rằng: quả thật ta nói cùng các ngươi, đến kỳ muôn vật đổi mới là khi con người sẽ ngự trên ngôi vinh hiển của Ngài, thì các ngươi sẽ, là kẻ đã theo ta, cũng sẽ ngồi trên 12 ngôi mà xét đoán 12 chi phái Israel. Ai vì danh ta mà bỏ anh em, chị em, cha mẹ, con cái, đất ruộng, nhà cửa, thì người ấy sẽ lãnh bội phần hơn và được hưởng sự sống đời đời. Xong có nhiều kẻ ở đầu sẽ nên rốt và nhiều kẻ ở rốt sẽ nên đầu. Amin, puji Tuhan. Saudaraku, sore hari ini kita akan belajar akan kebenaran firman Tuhan, dan topik atau judul yang saya berikan untuk khotbah saya adalah The Rewards of Following Christ. Và buổi tối hôm nay chúng ta sẽ cùng học chung lời Chúa với nhau, và tựa đề của phần chia sẻ của tôi buổi tối hôm nay đó là những phần thưởng của việc đi theo Đấng Christ, những phần thưởng mà chúng ta sẽ nhận lãnh được của việc khi mà chúng ta đi theo Đấng Christ. Untuk memahami teks ini, saudara, kita harus melihat ayat di atasnya, dan di situ di ayat di atasnya itu ada percakapan antara Yesus dengan orang muda yang kaya. Và để hiểu được phân đoạn Kinh Thánh chúng ta vừa đọc đó, thì chúng ta hãy cùng xem những câu Kinh Thánh ở phía trên của phân đoạn Kinh Thánh vừa rồi, thì chép về kỹ thuật lại cuộc gặp gỡ của Chúa Giêsu với người trai trẻ giàu có. Dalam percakapan antara Yesus dengan seorang anak muda yang kaya ini, anak muda ini tanya kepada Yesus, "Guru, perbuatan baik apa yang harus aku lakukan supaya aku beroleh hidup yang kekal?" Và trong cuộc gặp gỡ giữa Chúa Giêsu và người trai trẻ giàu có đó, thì người trai trẻ giàu có này hỏi rằng: Chúa ơi, vậy thưa thầy, vậy thì việc lành chi mà tôi còn cần phải làm để tôi được hưởng sự sống đời đời? Saudara bisa melihatnya itu di ayat 16 dari pasal yang ke-19. Chúng ta có thể nhìn thấy câu đó ở trong đoạn 19 câu số 16. Ya, saat itu Yesus menjawab orang muda yang kaya ini, kalau engkau mau masuk dalam kerajaan surga, maka turuti atau taati semua perintah Allah. Và Chúa Giêsu đã đáp lại với người trai trẻ này rằng: nếu ngươi muốn được hưởng sự sống đời đời, thì ngươi phải làm theo tất cả mọi điều răn của Đức Chúa Trời. Dan orang muda ini berkata, "Oh, aku sudah melakukan semua ketetapan Taurat ke perintah Allah, maka perintah mana lagi yang harus aku lakukan?" Và người này trả lời rằng: tôi đã làm tuân theo tất cả mọi điều răn của Đức Chúa Trời rồi, còn điều chi mà tôi chưa làm nữa?
Atas klaim si orang muda yang kaya ini kemudian Yesus menjawabnya sekali lagi, kalau begitu kamu pergi, jual semua harta milikmu dan bagikan kepada orang miskin. Và khi mà người trai trẻ này trả lời như vậy thì Chúa Giêsu mới đáp rằng nếu như ngươi đã nói là ngươi đã làm hết mọi điều đó và ngươi muốn được trọn vẹn thì hãy bán hết gia tài mà bố thí cho kẻ nghèo nàn thì ngươi sẽ có của quý ở trên trời. Dan apa yang terjadi, saudara? Yesus melihat motivasi si anak muda ini, ternyata kemudian dia menjadi sedih. Dia meninggalkan Yesus karena terlalu banyak sekali hartanya. Và sau đó thì người trai trẻ này nghe xong thì trở nên buồn bực và rời khỏi Chúa Giêsu bởi vì gia tài của người này là nhiều lắm. Dari peristiwa ini kemudian Yesus berkata kepada para muridnya, adalah sukar sekali bagi orang kaya untuk masuk kerajaan Allah dibandingkan seekor unta masuk ke dalam lubang jarum. Và sau đó thì Chúa Giêsu mới phán cùng các môn đồ của Ngài rằng, quả thật ta nói cùng các ngươi là khó lắm, còn khó hơn cả lạc đà chui qua lỗ kim nữa. Dan mendengar akan jawaban atau pernyataan Yesus ini membuat para murid menjadi gempar, terkejut mereka. Và khi Chúa Giêsu phán những điều này thì làm lạ lắm. Oke. Listrik sudah nyala. Puji Tuhan. Saya lanjutkan saja. Saudaraku, ketika Lại khen Chúa vì đã có điện trở lại rồi. Iya. Oke. Saya harus menyiapkan Wi-Fi juga apa? Iya. Oke. Mau gimana nih? Oke ya, kita dulu karena internetnya belum normal. Oke. Yesus menjawab kepada memberikan pernyataan kepada muridnya dan ini membuat para murid menjadi gempar, saudara. Terkejut mereka. Và những lời nói, chúng ta sẽ tiếp tục. Những lời nói của Chúa Giêsu đã khiến cho các môn đồ lấy làm lạ lắm. Karena bagi orang Israel, bagi orang Yahudi, tanda bahwa seseorang diberkati Allah karena ketaatannya adalah dia menjadi kaya. Bởi vì đối với người Do Thái, đối với người Israel thì bằng chứng là họ được Đức Chúa Trời ban phước, đó là qua những của cải mà họ có. Và are you okay anh? Dạ, xin cho chúng tôi một ít thời gian để chúng tôi set lại wifi được không ạ? Xin lỗi Hội Thánh ạ. Ya. Jadi mohon sabar karena wifi-nya saya harus pastikan untuk normal lagi, saudara. Oke, saudara tetap menikmati firman Tuhan ya, saya berharap. Oke. Jadi, saudaraku, para murid kemudian bertanya-tanya, kalau kemudian seorang yang kaya saja, karena dia sudah taat kepada perintah hukum Taurat, tidak bisa masuk dalam kerajaan Allah atau sukar masuk dalam kerajaan Allah, maka bagaimana seseorang bisa diselamatkan? Turn on your microphone. Yeah, yes, sorry. Sorry. Oke, bisa mendengar? The video is off too, and I turn off my. Yeah. On purpose, I turn off my video. Oke. Jadi para murid bertanya, bagaimana mungkin kalau orang sudah taat kepada Allah, tandanya bahwa hidupnya diberkati, tetapi sulit untuk bisa masuk ke dalam kerajaan Allah. Bagaimana orang bisa diselamatkan kemudian? Dạ, các môn đồ mới suy nghĩ rằng nếu mà một người đã hết lòng vâng giữ của Đức Chúa Trời rồi mà còn không thể nào hưởng được sự sống đời đời thì làm sao mà có thể được cứu rỗi? Ya, saudaraku, di sini Yesus mau menjelaskan, mau mengatakan, mau menekankan bahwa keselamatan seseorang bisa masuk ke dalam
hidup kekal itu hanya karena karya Allah, bukan karena usaha manusia. Và điều mà Chúa Giêsu Ngài muốn nhấn mạnh ở đây đó, với các môn đồ của Ngài, đó là một người được cứu đó là hoàn toàn nhờ ân điển của Đức Chúa Trời, chứ không phải là nhờ những sự cố gắng, nhờ những việc làm của con người mà họ nhận được sự cứu rỗi đó. Jadi anak muda yang kaya ini, dia berpikir dia akan bisa masuk ke dalam Kalan ketika dia sudah mentaati akan seluruh perintah Allah, khususnya hukum Taurat. Và người trẻ tuổi giàu có đó đã luôn nghĩ rằng mình có thể bước vào hưởng sự sống đời đời được, bởi vì mình đã vâng giữ tất cả mọi điều răn của Đức Chúa Trời rồi, tất cả các luật pháp của Môi-se thì đã giữ trọn rồi, thì chắc chắn mình hưởng được sự sống đời đời. Dan ini kita ketahui dari klaim dia bahwa dia berkata kepada Yesus, dia mengklaim bahwa aku sudah melakukan segala perintah hukum Taurat. Và người trai trẻ giàu có này đã nói với Chúa Giêsu rằng tôi đã vâng giữ tất cả mọi điều răn của Đức Chúa Trời. Tetapi Yesus sekali lagi berkata bahwa seseorang hanya bisa masuk kepada kekekalan ketika dia mengalami kuasa Allah saja. Artinya hanya kuasa Allah, hanya karya Kristus di kayu salib nantinya, hanya karena pengampunan Allah seseorang bisa masuk ke dalam kerajaan kekekalan. Nhưng mà Chúa Giêsu đã nói với người trai trẻ này rằng chỉ bởi ân điển của Đức Chúa Trời, bởi vì những công việc đã được làm trọn của Đức Chúa Giêsu Christ trên thập tự giá, thì một người mới được cứu rỗi và một người mới được hưởng được sự sống đời đời mà thôi. Kemudian di ayat yang ke-26, Yesus berkata, tidak ada yang mustahil bagi Allah, bagi manusia tidak mungkin, tetapi bagi Allah segala sesuatunya mungkin. Và trong câu 26 thì Đức Chúa Giêsu phán rằng điều đó là loài người không thể làm được, song Đức Chúa Trời làm mọi việc đều được. Artinya pengampunan akan dosa hanya bisa dikerjakan oleh Allah, dan manusia bisa mengalami kekekalan, masuk dalam hidup kekal bersama dengan Allah ketika dia mengalami pengampunan akan Allah, dari Allah. Yeah. Và điều này có nghĩa là việc tha thứ tội lỗi cho con người thì chỉ có một được mà thôi. Và khi con người được tha thứ thì con người được hưởng sự cứu rỗi và được hưởng sự sống đời đời đến từ nơi Đức Chúa Trời. Bagi manusia nggak mungkin, tetapi bagi Allah mungkin, karena hanya Allah yang bisa mengampuni dosa manusia. Và đối với con người là không thể làm được, nhưng mà đối với Đức Chúa Trời thì Ngài làm mọi việc đều được cả, và chỉ có một mình Ngài mới có thể tha thứ tội lỗi của con người mà thôi. Saudaraku, seringkali orang Kristen salah memahami akan firman Tuhan ini, saudara, khususnya yang di ayat 26 ini. Và thường là chúng ta là Cơ Đốc nhân, chúng ta thường hiểu sai về ý nghĩa của câu Kinh Thánh, câu 26 đoạn số 19 của sách Ma-thi-ơ này. Ayat ini sebenarnya berbicara mengenai pengampunan akan Allah kepada manusia berdosa. Và câu Kinh Thánh này thật ra là nói về sự tha thứ tội lỗi của Đức Chúa Trời dành cho con người là tội nhân. Dan itu sekali lagi hanya bisa dikerjakan oleh Allah, bukan karena karya atau usaha manusia. Và sự tha thứ tội lỗi này chỉ có một mình Đức Chúa Trời mới có thể làm được. Những sự cố gắng, những việc làm của con người không thể khiến cho con người được tha tội. Saudara, saya minta waktu untuk ngeset laptop saya supaya bisa lebih enak ya. Sebentar. Kasih tahu dulu kan. 5 menit. Ya, 5 menit sebentar aja. Xin lỗi Hội Thánh, xin phép cho chúng tôi 5 phút để chúng tôi có thể xài laptop, điện thoại như thế này. Dạ. Oke, 5. Dạ, xin cảm ơn ạ. Xin mời Thánh dành thời gian cầu nguyện cho đường truyền internet của cô Router và mục sư Arun. Oke, sebentar lagi saya bisa ini. Oke. Bisa mendengar suara saya?
Okay. Okay, wait. Okay, can you hear me? Sorry, and I need to set up my laptop. Sorry, Okay, yeah, need to wait yeah. a bit. Yeah. Sudah? Kan? Belum, ntar ya. Ya. Cô chú dành thời gian cầu nguyện cho đường truyền internet ở bên router và một sư Arun. Belum, kan? Yeah, we continue. Okay. Xin lỗi Hội Thánh, xin cảm ơn đã kiên nhẫn với chúng tôi. Yes. Cảm ơn Chúa. Ya, cảm ơn Chúa. This one just small problem. Okay. Yeah, you do. Okay, ya. Kita belajar firman Tuhan lagi. Chúng ta sẽ quay trở lại với lời Chúa. Nhờ lên gambarnya. Bentar ya. Saya belum nongol ini. Oke, lanjut lagi ya. Yep. Jadi waktu para murid kemudian menjadi gempar karena pernyataan Yesus bahwa tidak mungkin seorang kaya adalah sukar bagi orang kaya masuk kerajaan Allah dibandingkan dengan seekor unta masuk kepada lubang jarum. Mereka nggak percaya gitu. Ini ya, saya ulangi lagi. Ulangi lagi. Di teks itu Yesus mengatakan bahwa adalah sukar bagi seorang kaya masuk ke dalam kerajaan Allah kepada kekekalan dibandingkan seekor unta masuk ke dalam lubang jarum. Yeah. Chúa Giêsu đã phán với các môn đồ rằng
Người giàu vào nước thiên đàng là khó lắm. Lạc đà chui qua lỗ kim còn dễ hơn một người giàu vào nước Đức Chúa Trời. Ya, hal ini membuat gempar para murid. Karena bagaimana mungkin seorang yang sudah taat kepada seluruh perintah Taurat, tandanya dia diberkati oleh Allah dengan kekayaan seperti orang muda ini, tetapi faktanya adalah sukar untuk masuk ke dalam kerajaan Allah. Và các môn đồ khi nghe những lời đó thì vô cùng sửng sốt, lấy làm lạ lắm, là bởi vì một người đã tuân giữ tất cả điều răn của Đức Chúa Trời, tất cả luật pháp của Môi-se rồi, và được Đức Chúa Trời ban phước trở nên giàu có như vậy mà còn khó vào nước thiên đàng, thì còn ai được cứu rỗi bây giờ? Sebenarnya masalahnya bukan soal kaya atau miskin, orang nggak bisa masuk kerajaan surga atau kerajaan Allah, saudara. Thật ra vấn đề ở đây không phải là người giàu hay là người nghèo, tình trạng của con người khiến cho người ta được bước vào trong nước thiên đàng, vấn đề không phải là ở chỗ đó. Tetapi karena orang muda ini berpikir karena usahaku aku bisa masuk kepada eternal life, maka dia menjadi sedih hatinya. Và bởi vì đối với người trai trẻ giàu có thì người này nghĩ là những việc mà tôi đã làm có thể giúp tôi chắc chắn bước vào trong nước thiên đàng được. Nên khi nghe những lời của Chúa Giêsu nói thì người này trở nên rất là buồn bã. Saudaraku, Yesus berkata tidak mungkin bagi manusia, tetapi mungkin bagi Allah di ayat yang ke-26. Câu số 26 thì Đức Chúa Giêsu phán rằng điều gì mà con người không làm được thì là Đức Chúa Trời đều có thể làm được hết. Hay nói cách khác, Đức Chúa Trời làm mọi việc đều được hết. Karena hanya karya Allah saja manusia bisa diselamatkan, bukan karena usaha manusia, seperti orang muda yang kaya ini. Điều Đức Chúa Giêsu muốn nói ở đây đó là con người được cứu là hoàn toàn là bởi ân điển của Đức Chúa Trời, chứ không phải là bởi những sự cố gắng của con người như là người trai trẻ giàu có đã nghĩ. Ya, sekali lagi saya harap saudara tidak keliru memaknai akan teks yang ayat 26 ini. Và một lần nữa thì tôi muốn là các anh chị em, quý ông bà anh chị em, chúng ta đừng có nhầm lẫn trong việc chúng ta hiểu câu Kinh Thánh này, câu số 26 của Ma-thi-ơ đoạn 19 này. Hanya karena karya Allah saja seseorang bisa mengalami hidup di dalam kekekalan bersama dengan Allah. Chúng ta phải luôn nhớ rằng chỉ có bởi ân điển của Đức Chúa Trời thì con người mới có thể nhận được sự sống đời đời mà thôi. Chúng ta được ở trong cõi đời đời với Đức Chúa Trời mà thôi. Setelah percakapan ini, kemudian Petrus bertanya kepada Yesus di ayat yang ke-27. Và sau khi mà Chúa Giêsu nói với các môn đồ những lời này rồi, thì Phi-e-rơ mới nói với Chúa Giêsu. Dia berkata, tolong bacakan ayat 27. Câu số 27, Phi-e-rơ bèn thưa rằng, này chúng tôi đã bỏ mọi sự mà theo Thầy, vậy thì chúng tôi sẽ được chi? Di ayat ke-27 Petrus bertanya, lalu kalau demikian kami sudah mengikut engkau, meninggalkan segala sesuatunya, apa yang akan kami peroleh? Ông hỏi rằng vậy thì nếu chúng tôi đã bỏ hết mọi sự mà đi theo Thầy rồi, chúng tôi sẽ được chiêu cho những gì mà chúng tôi đã bỏ đó, chúng tôi đã theo Thầy đó. Saudaraku, bukankah seringkali kita seperti Petrus, saudara? Và thưa quý ông bà anh chị em, có phải là nhiều lúc trong cuộc đời của chúng ta cũng hỏi một câu giống y như Phi-e-rơ đã hỏi không? Perkataan Petrus ini sebenarnya kurang ajar, not good attitude. Thật ra câu hỏi mà Phi-e-rơ đặt ra với Chúa Giêsu là một câu hỏi đáng ra là không nên hỏi, một câu mà không phải phép để hỏi. Petrus berkata, Guru, aku sudah meninggalkan semuanya. Kami sudah meninggalkan semuanya. Sekarang engkau harus mengikuti kemauanku. Và giống như thể là Phi-e-rơ đang nói với Chúa Giêsu là Chúa ơi, chúng tôi đã bỏ hết mọi sự mà theo Thầy rồi. Thì vậy bây giờ nếu mà chúng tôi muốn gì thì Thầy phải làm theo ý chúng tôi. Dan banyak sekali orang Kristen yang seperti Petrus karena ketidakmengertiannya. Mereka menuntut Yesus, menuntut Allah untuk memenuhi akan keinginannya. Và cũng có rất là nhiều cơ đốc nhân cũng giống như Phi-e-rơ, bởi vì sự thiếu hiểu biết của mình mà họ đã ép buộc Chúa làm theo ý của chính mình họ. Aku sudah melakukan ini, aku sudah melakukan itu untuk pelayanan. Sekarang apa yang aku harus dapatkan? Apa yang layak aku dapatkan? Và nhiều người nghĩ là tôi đã làm điều này, tôi đã làm điều kia, tôi đã hầu việc Chúa trong vấn đề này, trong vấn đề kia. Vậy thì tôi sẽ được hưởng điều gì từ những sự hy sinh đó của tôi? Banyak kali orang Kristen karena ketidakmengertiannya, ukuran
diberkati Allah, ukuran layak di hadapan Allah itu hanya ukuran materi dan popularitas dalam pelayanan. Và bởi vì sự thiếu hiểu biết nên có nhiều người hầu việc Chúa nhưng mà họ vẫn luôn nghĩ là được phước, được Đức Chúa Trời ban phước, đó là được đo lường bởi bởi những vật chất và những danh tiếng mà họ đạt được ở trên đất này. Suatu ketika Yakobus dan Yohanes pernah bertanya kepada Yesus di dalam Markus pasal yang ke-10. Markus 10. Dạ. Ở trong Mác đoạn 10. Dạ. Markus 10 ayat yang ke-35. Dạ. Tolong bacakan. Có một lần Gia-cơ và Giăng cũng đã từng hỏi một câu tương tự với Chúa Giêsu ở trong Mác đoạn 10 câu số 35. Bấy giờ Gia-cơ và Giăng, hai con trai Zebede, đến gần Ngài mà thưa rằng: Lạy Thầy, chúng tôi muốn Thầy làm thành điều chúng tôi sẽ xin. Tolong kasih tahu ke jemaat, kameraku nggak bisa aktif. Dạ, mục sư Agung xin lỗi hội thánh bởi vì cái camera của laptop nó có vấn đề và nó không thể hiện cái video lên được ạ. Dạ, Oke, jangan jadi masalah ini. Kita fokus kepada kebenaran firman Tuhan ya. Dạ, hy vọng điều này không làm cho quý ông bà anh chị em phân tâm, nhưng mà chúng ta cố gắng để tập trung lắng nghe lời Chúa. Di Yohanes pasal yang ke-10, Markus 10 ayat 35, Yakobus dan Yohanes datang kepada Yesus dan bertanya, kami harap supaya engkau kiranya mengabulkan suatu permintaan kami. Câu số 35 của Mác đoạn 10 đã chép cho chúng ta là Giăng và Gia-cơ đã đến gần với Chúa Giêsu mà nói rằng: Thưa Thầy, chúng tôi muốn Thầy làm thành điều chúng tôi sẽ xin với Thầy. Ini permintaan yang sama seperti yang Petrus lakukan. Kami sudah meninggalkan segala sesuatunya. Kami meninggalkan keluarga kami meninggalkan harta benda kami. Kami katakan kami tidak seperti orang muda itu yang takut meninggalkan hartanya. Kami meninggalkan semuanya. Apa yang akan kami peroleh darimu, Tuhan? Petrus bertanya seperti itu. Điều mà Gia-cơ và Giăng cầu xin Chúa Giêsu thì cũng tương tự như điều Phi-e-rơ đã cầu xin với Chúa Giêsu. Phi-e-rơ đã nói với Chúa Giêsu rằng: chúng tôi đã bỏ hết mọi sự, tức là bỏ anh em, chị em, cha mẹ, con cái, đất ruộng, nhà cửa mình mà đi theo Chúa Giêsu. Ý Phi-e-rơ nói ở đây là Phi-e-rơ và những môn đồ khác không giống như người trẻ tuổi giàu có là không dám từ bỏ những của cải vật chất của mình, nhưng mà Phi-e-rơ là người đã dám từ bỏ tất cả mọi điều đó. Vậy thì phần thưởng mà Phi-e-rơ và các môn đồ của Chúa Giêsu nhận lãnh được là gì? Sekali lagi, ini sebenarnya tingkah laku yang tidak pantas yang mereka pertontonkan di hadapan Yesus. Thật ra đây là những điều mà đáng lẽ ra các môn đồ không nên cầu xin Chúa Giêsu. Đây là điều không phải phép. Dan di dalam Markus pasal yang ke-10 ayat 35 tadi, waktu Yakobus dan Yohanes minta permintaan kepada Yesus, mereka minta supaya ketika nanti Yesus sudah di dalam kemuliaan, di dalam surga, mereka minta supaya duduk di sebelah kanan dan di sebelah kiri Yesus. Gia-cơ và Giăng ở trong Mác đoạn 10 câu số 35 trở đi đã cho chúng ta thấy là hai người này cầu xin Chúa Giêsu là cho họ được ngồi ở bên hữu và bên tả của Chúa Giêsu khi Ngài đã vào trong nước của Ngài rồi. Sekali lagi, permintaan ini berdasar dari dalam dirinya atau self-centered, hanya untuk kepuasan dirinya sendiri. Và những lời cầu xin này thật ra là bắt nguồn từ chính bản thân của Gia-cơ, Giăng cũng như Phi-e-rơ, đó là họ muốn chính bản thân họ được lợi mà thôi, họ chỉ nghĩ đến bản thân họ mà thôi, lấy mình là trung tâm. Hanya untuk pujian dirinya sendiri. Họ muốn là họ được ca ngợi, được khen ngợi. Banyak sekali orang Kristen dalam ketidakmengertiannya, mereka menuntut Yesus untuk memenuhi apa yang menjadi keinginannya. Thật ra Cơ đốc nhân chúng ta trong sự thiếu hiểu biết của mình đã luôn nài ép Chúa Giêsu phải làm theo những điều mà mình muốn. Dan ternyata Petrus, Yakobus, Yohanes yang adalah murid-murid Yesus, ini mereka gagal memahami akan setiap ajaran Kristus.
Và thật ra đến cả Phi-a-rơ, Gia-cơ và Giăng là những môn đồ thân tín của Chúa Giêsu thì họ cũng không thể hiểu hết được những sự dạy dỗ của chính mình, thầy của họ là Chúa Giêsu. Ukurannya hanya yang bersifat duniawi, posisi atau ketenaran mungkin. Tenaran itu apa? Popularity. Yeah. Và tiêu chuẩn của họ thường là những điều thuộc về thế gian này và những của cải vật chất và danh tiếng của đời này mà thôi. Di dalam Matius pasal yang kelima ayat 12, Yesus pernah mengatakan dalam seri pengajarannya di bukit, dia berkata, berbahagialah orang yang karena aku menderita, karena besar upahnya nanti di sorga. Và ở trong Ma-thi-ơ đoạn 5 câu số 12 ở trong loạt bài giảng trên núi của Chúa Giêsu thì Chúa Giêsu có nói những lời này: hãy vui vẻ và nức lòng mừng rỡ vì phần thưởng các ngươi ở trên trời sẽ lớn lắm, bởi vì người ta cũng từng bắt bớ các đấng tiên tri trước các ngươi như vậy. Đây là chỉ về những người đã chịu mắng nhiếc, bắt bớ và những người mà chịu lấy mọi điều giữ vì cớ Chúa Giêsu. Ya, Petrus bertanya kepada Yesus, apa yang akan aku peroleh? Kami sudah meninggalkan semuanya. Seringkali manusia menurunkan akan standar Allah dengan standar dirinya. Thật ra nhiều khi chúng ta cũng giống như Phi-a-rơ và những môn đồ khác là chúng ta hạ thấp tiêu chuẩn của Chúa Giêsu thành tiêu chuẩn của Ngài là cao, nhưng mà chúng ta hạ thấp những tiêu chuẩn xuống cho bằng với tiêu chuẩn của con người chúng ta mà thôi. Hari Sabtu lalu kami mengajar tentang Introduction of New Testament. Và thứ 7 tuần trước thì chúng tôi có thì giờ để chia sẻ với hội thánh về phần Tân Ước lược khảo, giới thiệu sơ lược về Tân Ước. Di situ kami menampilkan bukti-bukti sejarah mengapa orang Israel mereka gagal memahami Yesus sebagai Mesias yang akan menyelamatkan rohani. Mereka mengharapkan Mesias itu seperti pemimpin politik yang membebaskan Israel dari kolonialisasi Kekaisaran Romawi. Và trong buổi học hôm đó thì chúng tôi cũng đưa ra những bằng chứng mang tính lịch sử và để giải thích cho cái việc là tại sao mà người Do Thái họ trông đợi đấng Mê-si đến với tư cách là một người lãnh đạo chính trị chứ không phải là một người lãnh đạo thuộc linh, là người sẽ dẫn dắt họ ra khỏi ách thống trị của đế quốc La Mã chứ không phải là đấng Mê-si đem đến sự cứu rỗi cho linh hồn họ. Orang-orang Israel menanti-nantikan Mesias itu sebagai pemimpin politik yang akan memimpin mereka memberontak kepada Kekaisaran Romawi. Và người Do Thái, người Israel đã chờ đợi đấng Mê-si đến để có thể lãnh đạo họ chống lại ách thống trị của đế quốc La Mã. Dan mengembalikan kejayaan kerajaan Israel seperti zaman Daud. Và họ muốn là Israel sẽ trở lại thời vàng son, vinh quang như là dưới thời trị vì của vua David. Kalau saudara melihat di dalam Matius pasal yang pertama, nếu như chúng ta xem Kinh Thánh ở trong Ma-thi-ơ đoạn 1, di situ ditulis akan silsilah Yesus. Ma-thi-ơ đoạn 1 thì chép về gia phổ của Đức Chúa Giêsu Christ. Matius menulis Injil Matius ini kepada orang-orang Kristen berlatar belakang Yahudi. Ma-thi-ơ đã viết phúc âm Ma-thi-ơ này cho những người Cơ Đốc hay là những người Do Thái. Lalu apa pentingnya Matius menampilkan akan silsilah Yesus di pasal yang pertama? Vậy thì lý do tại sao và tầm quan trọng của việc Ma-thi-ơ viết ra gia phổ của Đức Chúa Giêsu ở trong đoạn 1 ngay từ đầu của sách Ma-thi-ơ này là gì? Sebenarnya Matius memiliki tujuan untuk meyakinkan orang-orang Kristen berlatar belakang Yahudi bahwa Yesus itu adalah Mesias yang dinubuatkan di dalam Perjanjian Lama. Thật ra Ma-thi-ơ muốn khẳng định một lần nữa với những Cơ Đốc nhân là người Do Thái rằng Chúa Giêsu thật sự là đấng Mê-si đã được tiên báo trước ở trong Cựu Ước. Yesus itu benar-benar adalah dari keturunan Yehuda dan keturunan Daud. Và thật sự Chúa Giêsu là dòng dõi của Isaac và là dòng dõi của vua David. Karena syarat seorang Mesias itu harus dari keturunan Daud atau bersuku Yehuda. Và thật ra người Ma-thi-ơ đã viết xuống gia phổ của Chúa Giêsu để chắc chắn với người Do Thái rằng đấng Mê-si, Chúa Giêsu chính là đấng Mê-si ra từ dòng dõi của vua David và ra từ chi phái Juda. Makanya sampai sekarang orang Israel mereka menolak Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat.
Và cho đến ngày hôm nay, những người Israel họ vẫn từ chối chấp nhận Giêsu là đấng Messi. Yesus tidak datang untuk kepentingan hal-hal yang materi, yang fisik, tetapi dia membawa berkat, yaitu yang jauh lebih besar dari hal yang menjadi keinginan manusia, yaitu keselamatan, kekekalan bersama-sama dengan Dia nanti. Và Chúa Giêsu đến, Ngài không đem đến cho con người làm thỏa mãn con người về những nhu cầu vật chất trên thế gian này, nhưng mà Ngài đến để đem cho con người sự sống đời đời và sự sống vĩnh hằng được ở với Ngài đời đời trong nước của chính mình Ngài. Kembali lagi ke Matius pasal yang 11 ayat 27. Di sini Petrus gagal memahami akan ajaran Yesus, saudaraku. Bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại trong Ma-thi-ơ đoạn 19, câu số 27 trở đi. Chúng ta nhìn thấy là Phi-e-rơ đã không thể hiểu được mục đích mà Chúa Giêsu Christ Ngài đến trên đất này. Untuk menjawab akan pertanyaan Petrus di ayat 27, kemudian Yesus menjawab di ayat 28. Tolong bacakan, 28-29. Để trả lời cho Phi-e-rơ thì Chúa Giêsu Ngài đã đáp lại ông ở trong câu 28 và câu số 29 của Ma-thi-ơ đoạn 19. Đức Chúa Giêsu đáp rằng: quả thật ta nói cùng các ngươi, đến kỳ muôn vật đổi mới là khi con người sẽ ngự trên ngôi vinh hiển của Ngài, thì các ngươi là kẻ đã theo ta cũng sẽ ngồi trên 12 ngôi mà xét đoán 12 chi phái Israel. Amin. Di ayat yang 28 Yesus berkata, 29 juga. 29 juga. Xin lỗi, câu 29 nữa. Hả ai vì danh ta mà bỏ anh em, chị em, cha mẹ, con cái, đất ruộng, nhà cửa thì người ấy sẽ lãnh bội phần hơn và được hưởng sự sống đời đời. Ya, di sini Yesus berjanji kepada setiap kita, khususnya di teks ini berjanji kepada murid. Yeah. Ada 3 hal yang dia sampaikan. Và trong 2 câu Kinh Thánh mà chúng ta vừa đọc thì có 3 điều mà Đức Chúa Giêsu muốn nhắc đến ở đây. Kalau malam hari ini tema kita adalah the rewards of following Christ. Buổi tối hôm nay chủ đề phần chia sẻ, phần học lời Chúa của chúng ta đó là những phần thưởng mà chúng ta sẽ nhận lãnh được khi đi theo Đấng Christ. Mungkin kita berpikir, lalu apa yang aku akan dapatkan ketika aku setia melayani Tuhan, ketika aku sudah mengorbankan semuanya, apa yang aku akan dapatkan dari Kristus? Và có thể chúng ta đã từng nghĩ là tôi đã trung tín với Chúa, đã trung tín hầu việc Ngài, tôi đã từ bỏ hy sinh rất là nhiều thứ để đi theo Chúa. Vậy thì tôi nhận được gì từ nơi chính mình Ngài? Kebenaran firman Tuhan malam hari ini, sore ini mengingatkan kita, jangan sampai kita seperti orang Israel, jangan sampai kita seperti Petrus, Yakobus, dan Yohanes yang menurunkan akan standar Allah, yaitu berkat rohani dengan berkat-berkat materi. Và buổi tối hôm nay chúng ta được nhắc nhớ một lần nữa, chúng ta đừng để mình giống như người Do Thái, người Israel, đừng giống như Phi-e-rơ, Gia-cơ, Giăng là chúng ta hạ thấp tiêu chuẩn của Đức Chúa Trời, đó là hạ thấp những tiêu chuẩn thuộc linh của Ngài xuống thành những tiêu chuẩn vật chất của thế gian này. Yesus di sini berkata kepada Petrus, aku berkata kepadamu sesungguhnya pada waktu penciptaan kembali, artinya di sini engkau sudah mengalami kelahiran kembali. Và Chúa Giêsu phán trong câu 28 rằng ta nói cùng các ngươi đến kỳ muôn vật đổi mới, có nghĩa là đã được sanh lại rồi. Kita sudah mengalami kelahiran kembali ketika kita menerima Kristus Yesus, saudara. Khi chúng ta được khi chúng ta đi theo Chúa Giêsu Christ thì chúng ta được tái sanh. Ayo mari kita lihat di dalam Titus pasal yang ketiga ayat yang ke-5. Xin chúng ta cùng mở Kinh Thánh của mình ra ở trong Tích đoạn 3 câu số 5. Titus 3 ayat yang ke-5. Tolong bacakan. Titus 3 ayat yang ke-5. Saya lagi ada rasa. Ya, xin. Bisa Bapak baca dari situ? Oke. Biar aku yang terjemahin. Ya. Iya. I think I will read from verse 4. But after the kindness and love of our Savior, God, to man word appeared. Ya.
Tích đoạn 3 câu số 4 và câu số 5. Nhưng từ khi lòng nhân từ của Đức Chúa Trời là cứu Chúa chúng ta Verse 5, và not tình yêu thương của Ngài đối với mọi người đã được phơi bày ra thì Ngài cứu chúng ta. Câu số 5. sudah bisa baca? Bisa. Ayat yang kelima, bacain sekali lagi. Câu số 5 không phải cứu vì việc công bình chúng ta đã làm, nhưng cứ theo lòng thương xót Ngài bởi sự rửa về sự lại sanh và sự đổi mới của Đức Thánh Linh. Ya, teks yang mengenai tentang di ayat yang ke-19, ayat yang ke-28 tadi, penciptaan lagi itu, penciptaan kembali ini adalah paligenesia dalam bahasa Greek-nya, yang artinya adalah rebirth. Và cái từ mà chúng ta vừa mới đọc ở trong Matthew đoạn 19 câu số 28 nói về sự đổi mới của muôn vật, đó là paligenesia, có nghĩa là what do you say? Rebirth artinya. Có nghĩa là sự tái sanh. Jadi di sini di ayat yang ke-28 ini, engkau sudah mengalami kelahiran kembali. Nanti engkau akan memerintah, para murid ini memerintah bersama-sama dengan Allah di dalam kekekalan. Và Chúa Giêsu đã phán với các môn đồ rằng đến khi muôn vật được đổi mới, đã được tái sanh rồi, thì họ sẽ được ngự trên ngôi vinh hiển mà cai trị cùng với Đức Chúa Giêsu Christ. Poinnya di sini, berkat Tuhan itu yang paling penting adalah keselamatanmu. Và phần thưởng quan trọng nhất mà chúng ta nhận lãnh được đó chính là sự cứu rỗi đến từ nơi chính mình Chúa. Tetapi ternyata Yohanes, Yakobus gagal memahami akan pernyataan-pernyataan Yesus. Mereka berpikir nanti adalah posisi-posisi duniawi. Duduk di sebelah kanan dan kiri Yesus. Còn Gia-cơ và Giăng thì đã không hiểu được điều này và họ nghĩ là phần thưởng mà họ nhận lãnh được đó sẽ là vị trí ở trên cao, vị trí quan trọng, vị trí sang trọng nhất ở bên hữu bên tả của Chúa Giêsu ở trong nơi vinh hiển. Kalau kita membaca di dalam Markus pasal yang 10 dan seterusnya tadi, ayat 35 dan seterusnya, waktu Yakobus dan Yohanes tanya kepada Yesus, kemudian murid-murid yang lain mendengar dan mereka menjadi marah akan permintaan Yakobus dan Yohanes. Và chúng ta nếu như đọc tiếp những câu sau của Mác đoạn 10 câu số 35 trở đi đó, thì chúng ta thấy là khi các môn đồ khác nghe những lời cầu xin này của Gia-cơ và Giăng thì họ lấy lòng bực bội và không có vừa, họ ganh tị. Sekali lagi saudara, Yesus Mesias datang bukan untuk hal-hal yang physically, yang seperti orang-orang Israel pikirkan, tetapi dia memberikan berkat kepada kita yang jauh lebih besar daripada apa yang kita inginkan. Và thật ra Chúa Giêsu Christ Ngài đến không phải là để làm thỏa mãn con người chúng ta về những nhu cầu vật chất thể lý của chúng ta, nhưng mà Ngài đem đến cho chúng ta điều mà còn quan trọng cho chúng ta hơn hết, đó là sự cứu rỗi dành cho đời sống chúng ta. Banyak orang berpikir, aku sudah melayani Tuhan, aku sudah memberikan ini, memberikan itu. Pelayanan ini kalau bukan aku, maka tidak akan bisa berjalan. Mặc dù như vậy thì có nhiều người vẫn nghĩ là tôi đã hầu việc Chúa, tôi đã làm điều này, điều kia rồi, và nếu như không có tôi thì chắc chắn là công việc này không được hoàn thành. Dan pada akhirnya kita menginginkan akan pengakuan dari orang-orang, pujian untuk diri kita sendiri. Và chúng ta đến cuối cùng thì muốn là người khác xem trọng mình, chúng ta muốn người khác khen ngợi mình, tôn cao mình. Yesus melihat motivasi kita, saudara. Thưa quý ông bà anh chị em, Đức Chúa Giêsu Ngài nhìn thấy rõ động cơ của chúng ta. Mungkin kita tidak menginginkan akan pengakuan atau pujian dari orang. Có thể chúng ta không có mong muốn là người khác khen ngợi hay là công nhận chúng ta. Tetapi ternyata dalam fakta kekristenan kita, iman kita bukannya mencari kehendak Allah untuk kita mengikutinya, tetapi memaksa, seakan-akan memaksa Yesus, memaksa Allah untuk mengikuti keinginan kita. Có thể chúng ta không muốn là người khác công nhận hay là khen ngợi chúng ta, nhưng mà trong đời sống đức tin của chúng ta không cố gắng để tìm biết ý muốn Chúa cho đời sống mình, nhưng mà chúng ta lại nài ép, chúng ta muốn ép buộc Chúa phải làm theo những điều mà chúng ta mong muốn. Dan makanya Yesus berkata, aku datang kepada umatku, tetapi umatku menolakku. Israel telah menolak dia.
Và Chúa Giêsu Ngài đã nói rằng ta đã đến giữa vòng dân ta, nhưng mà dân ta đã từ khước ta, dân Israel đã từ khước chính Chúa Giêsu là thật sự là đấng Messi đã đến với họ. Keinginannya adalah keinginan-keinginan yang duniawi Israel itu. Tetapi Yesus datang memberikan berkat-berkat rohani. Và đối với dân Israel, họ đã mong muốn có được những ơn phước vật thuộc về thế gian này, những ơn phước thế tục. Nhưng mà Chúa Giêsu Ngài đến để đem đến những ơn phước thuộc linh. Dengar baik-baik saudaraku yang terkasih di dalam Kristus Yesus. Thưa các anh chị em yêu dấu của tôi trong Chúa Giêsu Christ, xin chúng ta hãy nghe rõ điều này. Mujizat terbesar dalam hidup kita bukanlah ketika kita mengalami kesembuhan secara fisik, tetapi ketika namamu dan namaku tercatat dalam buku kehidupan nanti di surga. Phép lạ lớn nhất mà quý ông bà anh chị em và tôi đã nhận lãnh được không phải là những phép lạ mà chúng ta nhận lãnh được trên đất này, nhưng mà đó chính là tên của quý ông bà anh chị em và tôi đã được chép vào sách sự sống ở trên thiên đàng rồi. Đó chính là phép lạ lớn nhất chúng ta đã nhận lãnh được. Sekali lagi, mujizat yang paling penting, yang terbesar adalah keselamatan kita. Hay nói cách khác, phép lạ lớn nhất mà chúng ta đã nhận lãnh được đó chính là sự cứu rỗi của chính Chúa đã ban cho chúng ta. Sekarang kita melihat yang ayat ke-29. Bây giờ chúng ta sẽ xem câu số 29 của Matthew đoạn 19. Markus pasal yang ke-19 tadi ayat 29. Matius 19 ayat 29. Matthew đoạn 19 câu số 29. Hễ ai vì danh ta mà bỏ anh em, chị em, cha mẹ, con cái, đất ruộng, nhà cửa thì người ấy sẽ lãnh vội phần hơn và được hưởng sự sống đời đời. Amin. Yesus mengatakan setiap orang yang karena namaku meninggalkan rumahnya, saudaranya laki-laki atau perempuan, bapaknya atau ibunya, anak dan segala sesuatunya, maka akan memperoleh 100 kali lipat dan akan memperoleh hidup yang kekal. Câu này một lần nữa Chúa Giêsu nói rằng nếu như một ai đó mà vì danh của chính mình Ngài mà đã từ bỏ anh em, chị em, cha mẹ, con cái, đất ruộng, nhà cửa thì người đó sẽ được lãnh bội phần hơn những gì người đó đã từ bỏ và sẽ được hưởng sự sống đời đời. Sekali lagi seringkali kita gagal memahami akan teks ini. Và cũng một lần nữa nhiều khi chúng ta hiểu chưa đúng về câu kinh thánh này. Ada orang yang mengajar kalau engkau ikut Yesus maka engkau nggak akan miskin. Có nhiều người cũng dạy là nếu như đã theo Chúa Giêsu rồi thì anh chị sẽ không còn có nghèo khổ gì nữa. Kalau engkau ikut Yesus maka tidak akan ada sakit penyakit. Cũng có người dạy là đi theo Chúa rồi thì sẽ không còn có bệnh tật gì nữa. Engkau akan lepas dari segala problem masalah kehidupan ini. Và tất cả mọi nan đề, mọi vấn đề trong đời sống hàng ngày sẽ không còn phải chịu đựng nữa. Yesus tidak pernah berjanji seperti itu di dalam Alkitab, saudara. Ở trong Kinh Thánh, Chúa Giêsu không bao giờ hứa về điều đó. Yesus berkata, ketika engkau mengikut aku, engkau akan mengalami banyak kesulitan penderitaan kehidupan ini. Chúa Giêsu phán rằng khi các ngươi theo ta thì các ngươi sẽ gặp phải rất là nhiều sự khó khăn bắt bớ. Tetapi yakinlah bahwa Kristus Yesus tidak pernah meninggalkan kita ketika kita menghadapi kesulitan-kesulitan hidup ini. Nhưng mà có một điều chắc chắn là Chúa Giêsu Ngài không bao giờ từ bỏ chúng ta đang khi chúng ta trải qua những sự khó khăn và bắt bớ đó. Saya seringkali mengatakan, kekristenan itu iman kita akan teruji oleh kehidupan, berbagai masalah kehidupan ini. Và tôi luôn nói rằng đức tin của chúng ta nơi Chúa sẽ được thử thách bởi những nan đề, những sự khó khăn, bắt bớ mà chúng ta gặp phải trong đời sống của mình. Tuhan mau supaya kita menjadi orang-orang Kristen yang dewasa yang menghadapi kenyataan kehidupan ini dengan penuh keyakinan bahwa Allah beserta saya. Và chúng ta phải trở thành những cơ đốc nhân thật sự trưởng thành và luôn luôn nhìn biết rằng mặc dù tôi gặp phải bất kỳ nan đề gì trong đời sống của mình thì Chúa Ngài là đấng luôn ở cùng với tôi, luôn đồng hành với tôi. Di masa gereja-gereja mula-mula, saudara, orang-orang Kristen itu banyak mengalami penderitaan, termasuk ketika Yesus mengatakan ini. Và đang khi trong thời điểm mà Chúa Giêsu nói ra những lời này thì những cơ đốc nhân đầu tiên thì họ cũng phải gặp phải rất là nhiều những sự bắt bớ khó khăn. Orang Yahudi itu sangat fanatik, saudara. Mereka membenci Yesus, mereka merendahkan Yesus, mereka merendahkan orang Kristen. Và những người Do Thái thì họ rất là ghét họ cũng rất là xem thường Chúa Giêsu và những người đi theo Ngài. Kata Kristen atau Christian itu sebenarnya ol-oloan, saudara. Thật sự ra cái từ là cơ đốc nhân đó là một cái từ mà người Do Thái dùng để mà xem thường những người đi theo Chúa Giêsu.
Tetapi orang Kristen pada masa mula-mula, meskipun mereka mengalami banyak penderitaan, kesulitan, bahkan di zaman Nero, Kaisar Nero kekaisaran Romawi, ada banyak orang-orang Kristen yang dilemparkan, digelanggang, dan dijadikan makanan singa, harimau, dan mereka harus mati karena iman mereka kepada Kristus. Và trong thời kỳ hội thánh đầu tiên thì có rất là nhiều người đi theo Chúa đã phải gặp phải những sự bắt bớ bắt hại dữ dội. Nhiều người đã bị quăng vào làm mồi cho thú dữ. Nhiều người đã bị thiêu sống, bị những sự bắt hại lớn lao. Trong thời của hoàng đế Nero trị vì đế quốc La Mã. Di zaman Nero ada banyak orang-orang Kristen yang dijadikan opor untuk dibakar hidup-hidup untuk dijadikan penerangan di taman istananya Nero. Trong thời của Nero thì cũng có nhiều cơ đốc nhân đã bị thiêu sống để làm đốt sáng cho cung điện, cho khu vườn cung điện của Nero. Jangan tanya akan iman mereka. Mereka memiliki iman yang sangat terbukti. Chúng ta đừng có nghi ngờ gì về đức tin của những cơ đốc nhân này. Đức tin của họ đã được thử thách, đã được tôi luyện. Yesus mengatakan engkau akan memperoleh hidup yang kekal. Chúa Giêsu phán rằng các ngươi sẽ hưởng được sự sống đời đời. Untuk melihat itu, saudara, mari lihat teks ini juga ditulis di dalam Markus pasal yang ke-10. Bây giờ chúng ta cũng hãy xem phân đoạn Kinh Thánh ở trong Mác đoạn 10. Markus 10, 29, 30. Di sini Yesus mengatakan, meskipun engkau mengalami penderitaan, mengalami penganiayaan karena imanmu kepada Kristus, engkau akan memperoleh hidup yang kekal bersama-sama dengan Allah. Mác đoạn 10 câu 29 câu số 30 cũng chép cùng một điều tương tự, đó là các ngươi sẽ hưởng được sự sống đời đời trong đời sau. Saudaraku, mungkin kita berpikir, lalu buat apa aku beribadah? Và có thể chúng ta nghĩ là vậy thì tôi đi nhóm lại để làm gì? Saudaraku, ada berkat Tuhan ketika kita beribadah kepada Dia. Thật sự ra khi chúng ta nhóm lại tôn vinh Chúa thì có ơn phước dành cho chúng ta. Tetapi jangan mengukur berkat Allah itu hanya hal-hal yang materi. Nhưng mà chúng ta đừng có đo lường những ơn phước của Chúa chỉ bằng những điều vật chất, những điều thuộc về thế gian này. Ketika kita setiap hari memiliki devotion dengan Allah, saya sangat kagum dengan saudara di Kamos. Setiap hari saudara memiliki persekutuan dengan firman Tuhan, belajar firman Tuhan, menyembah Tuhan bersama-sama. Và mỗi ngày chúng ta có thì giờ để tĩnh nguyện với chính mình Chúa. Tôi rất là ngưỡng mộ Hội Thánh Thiên Ái tại Cà Mau, bởi vì mỗi một ngày ông bà anh chị em đều dành thời gian để nghe lời Chúa, thờ phượng Chúa chung với nhau. Ada berkat Tuhan di dalam ibadah kita, saudara. Trong việc nhóm lại của chúng ta thì chúng ta có nhận lãnh được ơn phước đến từ nơi Ngài. Ketika kita beribadah kepada Allah, itu menyatakan bahwa kita bergantung kepadanya. Khi chúng ta thờ phượng Chúa thì đó là bằng chứng bày tỏ ra rằng chúng ta đang cần Chúa trong đời sống của Dan mình. pada saat saudara menghadapi kesulitan tantangan kehidupan ini dalam imanmu, Tuhan akan memberikan kekuatan kepadamu. Và khi chúng ta phải gặp phải những sự khó khăn, bắt bớ trong đời sống này, thì chính Chúa Ngài là đấng ban cho chúng ta sức lực để có thể vượt qua được tất cả mọi Sekali điều đó. lagi, iman itu akan teruji ketika dia menghadapi berbagai masalah kehidupan ini. Và những sự khó khăn, những nan đề trong đời sống này sẽ thử thách đức tin của chúng ta nơi Chúa. Jadilah orang-orang Kristen yang dewasa yang berani menghadapi kenyataan hidup. Và chúng ta hãy trở thành những cơ đốc nhân trưởng thành, là những người dám đối mặt với những khó khăn nan đề trong đời sống trên đất này. Dan jangan memaksa Allah, memaksa Yesus untuk memenuhi keinginan kita. Và chúng ta cũng đừng có ép buộc Chúa Giêsu phải làm theo những mong muốn riêng của bản thân mình. Bukan berarti di sini bahwa Allah tidak peduli dengan masalah-masalah kita, saudara. Nói như vậy không có nghĩa là Chúa Ngài không quan tâm đến những nan đề trong đời sống của chúng ta. Allah itu penuh dengan belas kasihan. Đức Chúa Trời của chúng ta là một Đức Chúa Trời giàu lòng thương xót. Dia tahu betapa beratnya kehidupan masalahmu mungkin saat ini yang kau sedang hadapi. Và chắc chắn là Chúa biết rõ những sự khó khăn, những gánh nặng mà các anh chị em có thể đang gặp phải trong thời điểm này trong đời sống của mình. Dan dia sangat peduli dengan hidupmu. Và Chúa Ngài quan tâm, Ngài nhìn rõ vào đời sống của quý ông bà anh chị em. Tetapi ketika Tuhan izinkan permasalahan penderitaan engkau alami, meskipun engkau sudah setia kepada Tuhan, ada maksud,
ada berkat Allah di balik segala sesuatunya ini. Nhưng mà nếu Chúa đã cho phép quý ông bà anh chị em gặp phải những sự khó khăn, những sự bắt bớ, những nan đề đó xảy đến, thì chắc chắn là Chúa Ngài có mục đích ở đằng sau đó và Ngài sẽ giúp đỡ để quý ông bà anh chị em có thể thắng hơn mọi điều đó. Allah tahu, dia sangat ahli, tahu caranya bagaimana memberkati anak-anaknya. Ngài biết rõ Ngài có thể ban phước cho con cái Ngài theo cách nào. Tetapi masalahnya dia tidak akan memenuhi keinginan kita. Dia hanya akan memberkati kebutuhan kita. Nhưng mà hãy nhớ một điều rằng Chúa Ngài không có làm trọn những điều mà chúng ta mong muốn, nhưng mà Ngài chỉ có thể làm trọn những điều mà chúng ta cần trong đời sống của chúng Apa ta yang mà thôi. diminta Petrus, Yakobus dan Yohanes bukan kebutuhan mereka, tetapi keinginan mereka. Và chúng ta nhìn thấy những điều mà Phi-e-rơ, Gia-cơ và Giăng đã cầu xin Chúa đó không phải là những điều mà họ cần, mà là những điều mà họ mong muốn cho chính họ. Jim Yos dan keluarganya sudah memberikan hidupnya untuk Tuhan di pedalaman Papua. Vị giáo sĩ Jim Yos cùng cả gia đình mình đã trao phó cả đời sống của mình để hầu việc Chúa ở tại vùng sâu, ở tại đảo Papua. Ada banyak para misionari yang mati di pedalaman Papua, bahkan mereka dimakan oleh orang-orang di pedalaman yang masih primitif. Và cũng có nhiều giáo sĩ đã thiệt mạng khi mà họ hầu việc Chúa ở tại những vùng xa xôi đó của đảo Papua, và một số người họ đã bị ăn thịt bởi những bộ lạc còn nguyên thủy, nguyên sơ ở tại đó. Suatu ketika Jim Yos pernah mendoakan seorang anak yang hampir mati karena tenggelam dan anak itu hidup kembali, tetapi dia sendiri tidak mengalami mujizat Tuhan untuk matanya yang hampir buta, saudara. Và vị giáo sĩ này cũng đã từng cầu nguyện cho một người bị chết đuối sống lại, nhưng mà Chúa Ngài không chữa cho mắt của ông được sáng trở lại. Banyak orang mengatakan, mengajarkan ketika engkau ikut Yesus maka tidak akan ada masalah. Và có nhiều người đã dạy cho tất cả chúng ta đó là nếu mà theo Chúa Giêsu thì sẽ không còn có vấn đề gì xảy đến nữa. Tetapi faktanya ketika kita hidup di dalam kebenaran Allah maka dunia akan memusuhi hidupmu dan hidupku, saudara. Nhưng mà thực tế là khi chúng ta đi theo Chúa, làm theo những điều răn của Chúa, thì thế gian này sẽ coi chúng ta là thù nghịch. Bagaimana dengan Ayub, saudara? Vậy thì đối với Gióp thì như thế nào? Gióp là một nhân vật trong Kinh Thánh. Saya tahu saudara sudah membaca akan kisah Ayub. Dia kehilangan segala-galanya meskipun dia seorang yang setia kepada Allah. Và tôi tin là quý ông bà anh chị em đã đọc về Job, và chúng ta thấy rằng mặc dù ông đã trung tín hết lòng với Đức Chúa Trời, nhưng mà ông đã bị mất hết thảy tất cả mọi thứ mà ông có. Dia kehilangan anak-anaknya, dia kehilangan istri, kehilangan harta bendanya, bahkan dia harus sakit. Và chúng ta thấy là ông đã mất con cái, mất gia đình, mất hết của cải, rồi bản thân mình còn bị bệnh tật nữa. Tapi singkat ceritanya, saya yakin saudara sudah tahu semuanya ini. Ketika Tuhan memulihkan semuanya, dia semakin diberkati, dia semakin kaya, dia memiliki anak lagi, dan hidupnya kembali normal lagi. Và chúng ta biết kết cục của cuộc đời Job như thế nào khi Chúa đã phục hồi ông trở lại, thì ông đã nhận lãnh được bội phần hơn những gì mà ông đã mất. Tetapi ada peristiwa yang lain yang Yesus tampilkan di dalam Injil. Ada seorang yang namanya Lazarus dengan seorang yang kaya. Và cũng có một câu chuyện khác nữa ở trong Kinh Thánh, đó là câu chuyện về một người tên là Lazarus và một người giàu có. Selama hidupnya Lazarus ini dia menderita, bahkan dia harus menantikan makanan, mendapatkan makanan remah-remah di depan rumah orang kaya ini, bahkan dia harus mati kemudian. Và chúng ta thấy cuộc đời của Lazarus là một cuộc đời rất là cực khổ, đó là ông bị bệnh rồi nghèo khó, và đến cả miếng ăn cũng phải chờ đến miếng ăn rơi rớt từ trên bàn của người giàu này. Tetapi orang kaya ini selama hidupnya dia tidak takut kepada Allah, dia menikmati kekayaannya. Và Lazarus đến cuối cùng đã qua đời, còn người giàu có này trong suốt cả cuộc đời mình đã không kính sợ Chúa. Singkat cerita, ketika mereka berdua mati, Lazarus berada di dalam pangkuan Abraham dan orang kaya ini ada di dalam neraka, saudara. Và cái câu chuyện đó phía sau đó là khi mà cả hai người này đều qua đời, Lazarus và người giàu có này đều qua đời, thì Lazarus được ở trong lòng của Abraham, còn người giàu thì ở trong địa ngục. Di sini ditampilkan antara Ayub dan Lazarus. Yeah. Jadi bukan masalah kaya atau miskin, saudara.
Và từ câu chuyện của Job cũng như Lazarus thì chúng ta nhìn thấy vấn đề đó không phải là vấn đề là người ta giàu có hay người ta nghèo khó. Tetapi yang terpenting, hatimu bukan kepada kekayaanmu kalau engkau diberkati dengan kekayaan, tetapi ketika engkau tidak memiliki apa-apa sekalipun, hati kita tetap kepada Allah sumber kehidupan kita. Và vấn đề mà chúng ta cần phải luôn ghi nhớ, lưu tâm đến đó là vấn đề về tấm lòng của chúng ta. Dù chúng ta giàu có hay chúng ta nghèo khó thì chúng ta cũng hãy luôn hướng tấm lòng mình về Chúa. Dù giàu có thì cũng hãy hướng lòng mình về Chúa, chứ không phải là những của cải vật chất mà chúng ta có. Và dù chúng ta nghèo khó thì tấm lòng của chúng ta phải luôn kết nối, luôn hướng về chính mình Chúa mà thôi. Dan di ayat yang terakhir, saudara, saya akan segera selesaikan. Di Matius pasal 19, ayat yang ke-30, Yesus mengingatkan kepada kita semuanya. Và tôi sẽ kết thúc phần chia sẻ của mình với phần câu cuối cùng ở trong Matthew đoạn 19 câu số 30, và Matthew đã nhắc nhở tất cả chúng ta. Matius 19 ayat yang ke-30. Matthew đoạn 19 câu số 30 chép như thế này: song có nhiều kẻ ở đầu sẽ nên rốt, nhiều kẻ ở rốt sẽ nên đầu. Di sini Yesus mengingatkan kepada orang-orang Kristen. Ở đây thì Chúa Giêsu Ngài đã nhắc nhở tất cả những người đi theo Ngài. Khususnya dia mengingatkan kepada para muridnya. Tetapi banyak orang yang terdahulu akan menjadi yang terakhir, dan orang yang terakhir akan menjadi yang terdahulu. Ngài nhắc nhở rằng nhiều kẻ ở đầu thì sẽ nên rốt và nhiều kẻ ở rốt sẽ nên đầu. Yesus mengingatkan kepada Petrus. Petrus dia seorang yang sangat sangat impulsif, saudara. Chúng ta cũng biết về Phi-e-rơ, ông là một người rất là nóng tánh. Yesus mengingatkan, hati-hati, engkau akan bisa menjadi yang terakhir. Vậy, meskipun engkau terdahulu awalnya. Và Chúa Giêsu Ngài nhắc nhở Phi-e-rơ rằng chúng phải cẩn thận, mặc dù ngươi là đầu nhưng mà cũng có thể sẽ trở nên rốt. Kebenaran firman Tuhan malam hari ini mengingatkan kita di ayat yang ke-30. Setiap kita yang sudah mengikut Kristus harus memiliki motivasi yang benar di hadapannya. Và câu 30 này cũng nhắc nhở tất cả chúng ta là những người đi theo Chúa. Chúng ta là những người theo Ngài thì chúng ta phải có động cơ đúng đắn. Jangan mencari kepentingan dirimu sendiri di dalam pelayananmu. Đừng tìm kiếm lợi ích riêng cho bản thân trong việc hầu việc Chúa. Seperti Paulus pernah mengatakan kepada orang-orang di Filipi, ada orang yang melayani Tuhan karena kepentingan pribadi, bukan mencari kepentingan Allah. Đừng giống như những người mà sứ đồ Phaolô đã nói ở trong Philip, đó là có những người họ hầu việc Chúa là bởi vì tìm kiếm lợi ích riêng của mình chứ không phải tìm kiếm lợi ích của Đấng Christ. Ayat yang ke-30 ini mengingatkan kepada kita, khususnya para hamba-hamba Tuhan. Kita yang mengklaim diri kita adalah hamba Tuhan, para pendeta, pemberita firman Tuhan, atau apapun namanya, supaya kita menjaga hati kita. Và câu 30 này đặc biệt nhắc nhở đến những người là những người hầu việc Chúa, những người là tôi tới Chúa, những vị mục sư, những người tham gia vào việc chia sẻ lời Chúa, thì chúng ta cũng phải canh giữ tấm lòng của chính mình. Jangan pernah mencari pengakuan dari manusia. Đừng tìm kiếm những sự công nhận đến từ con người. Tapi biarlah Allah sendiri yang mengakui akan apa yang sudah kita kerjakan. Hãy để chính mình Chúa là đấng công nhận tất cả mọi điều mà chúng ta đã làm. Jangan mencari puji-pujian yang sia-sia dari manusia. Chúng ta cũng đừng tìm kiếm những sự khen ngợi chỉ tạm thời để chóng vánh qua đến từ nơi con người. Jangan pernah kita berpikir, kalau bukan karena aku pelayanan ini tidak akan bisa berhasil. Và cũng đừng bao giờ lên mình kiêu ngạo mà nói rằng nếu như không có tôi thì việc một vụ này, chức vụ này sẽ không bao giờ được thành công như thế này. Bukankah Petrus, Yakobus, Yohanes seperti itu? Mereka mencari pengakuan di depan gurunya untuk kepentingan pribadinya, bukan kepentingan kerajaan Allah. Và cả Phi-e-rơ, cả Gia-cơ, cả Giăng đều tìm kiếm lợi ích riêng của mình trước mặt thầy của mình, chứ không phải tìm kiếm lợi ích cho vương quốc của Đức Chúa Trời. Yesus mengingatkan, engkau bisa menjadi yang terkemudian meskipun engkau awalnya di depan. Và Chúa Giêsu nhắc nhở rằng có thể ngươi sẽ trở nên rốt mặc dù là ngươi hiện tại đang ở đầu. Malam hari ini kesimpulannya, saudaraku, ada berkat Tuhan ketika kita mengikut Kristus. Và
Tóm lại, buổi tối hôm nay chúng ta học được rằng có ơn phước của Chúa dành cho chúng ta, có phần thưởng Ngài dành cho chúng ta khi chúng ta đi theo Ngài. Tapi jangan maknai berkat Tuhan itu hanya untuk ukuran yang materi saja. Nhưng mà đừng có xem những ơn phước đó, phần thưởng đó chỉ bằng những điều thuộc về thế gian này mà thôi, những điều thuộc về vật chất mà thôi. Kebenaran firman Tuhan yang baru saja kita pelajari membuktikan kepada kita bahwa sekalipun Petrus, Yohanes, Yakobus, dan para murid yang setiap waktu mengikuti akan pengajaran Kristus, mereka bisa gagal memahami akan maksud dan tujuan Kristus datang ke dunia ini. Và chúng ta thấy là ngay cả những người thân cận nhất với Chúa Giêsu là Phi-a-rơ, Gia-cơ và Giăng, họ cũng đã không thể hiểu được mục đích thật sự mà Chúa Giêsu Christ Ngài đến thế gian này là gì. Yesus mengingatkan kepada kita, karena iman kita kepada Dia, kepada Injil, maka kita mungkin akan mengalami penderitaan, kesulitan, dan berbagai masalah kehidupan ini. Và Chúa cũng nhắc nhở rằng có thể bởi vì đức tin của chúng ta nơi Chúa, bởi vì phúc âm của Ngài mà chúng ta có thể gặp phải những sự khó khăn, những nan đề trong đời sống của mình. Oleh karena Injil, oleh karena iman, engkau akan mengalami berbagai masalah dengan dunia ini. Tetapi yakinlah bahwa ada berkat Tuhan, yaitu keselamatan, kekal, persekutuan dengan Dia nantinya. Và mặc dù chúng ta có thể gặp phải những khó khăn bắt bớ hoạn nạn bởi chính mình Chúa, bởi phúc âm của Ngài, nhưng mà chúng ta phải chắc chắn một điều là chúng ta được hưởng sự sống đời đời và được ở trong vương quốc đời đời của chính mình Ngài. Saya sangat mengapresiasi, sangat senang sekali melihat akan keteguhan saudara, akan kesetiaan saudara, belajar firman Tuhan dan menyembah Tuhan. Và tôi rất là vui mừng, tôi được rất là khích lệ khi nhìn thấy tất cả quý ông bà anh chị em hết lòng trong sự ngợi khen thờ phượng Chúa và trung tín trong việc học lời Chúa. Yakinlah ada berkat Tuhan di dalam devotionmu, di dalam persekutuanmu dengan Dia. Và chúng ta hãy tin chắc chắn là chúng ta có nhận lãnh được ơn phước từ nơi Chúa ở trong sự tĩnh nguyện của chúng ta với chính mình Ngài, trong mối tương giao riêng tư của chúng ta với Chúa, chúng ta sẽ nhận được ơn phước phần thưởng đến từ nơi Ngài. Tetapi tolong jangan paksa Dia untuk memenuhi keinginan kita. Nhưng mà chúng ta đừng bao giờ ép buộc Chúa phải làm theo mong muốn riêng của bản thân mình. Tuhan mengingatkan kita malam hari ini, iman kita akan mengalami ujian. Và Chúa Ngài nhắc nhở cho chúng ta buổi tối hôm nay rằng chắc chắn đức tin của chúng ta sẽ bị thử thách. Iman yang berkualitas, dia akan mengalami banyak ujian. Và đức tin mà thật thì sẽ gặp phải rất là nhiều những sự thử thách. Orang Kristen harus berani menghadapi kenyataan hidup. Và chúng ta là những cơ đốc nhân có đức tin thật đó thì chúng ta phải mạnh dạn để đối diện với mọi nan đề mà chúng ta gặp phải. Yakinlah ketika engkau bersekutu dengan Allah, ketika engkau bersekutu dengan firman-Nya, Tuhan akan terus membela-mu, memberikan kekuatan dan damai sejahtera meskipun engkau harus mengalami kesulitan-kesulitan ini. Nhưng mà tin chắc rằng Chúa Ngài sẽ ban cho chúng ta sức lực và tất cả mọi điều chúng ta cần để có thể vượt qua, thắng hơn mọi nan đề, những sự khó khăn mà chúng ta gặp phải đó. Mujizat terbesar dalam hidup kita bukan ketika engkau diberkati dari miskin menjadi kaya, bukan karena engkau lepas dari hutang, bukan karena engkau sembuh dari sakitmu, tetapi mujizat terbesar dalam hidup kita ketika kita mengalami keselamatan dan kita memperoleh persekutuan dengan Allah. Itu jauh lebih dari segala-galanya. Và phép lạ lớn nhất trong đời sống của chúng ta không phải là chúng ta được chữa lành mọi bệnh tật, chúng ta được thoát khỏi nợ nần, chúng ta được thoát khỏi mọi nan đề của đời sống này, nhưng mà phép lạ lớn nhất của chúng ta là chính chúng ta là những tội nhân, chúng ta đã nhận được sự sống đời đời đến từ nơi Chúa, chúng ta được bước vào trong mối tương giao với chính mình Chúa là Đức Chúa Trời của chúng ta. Allah kita adalah Allah yang penuh dengan belas kasihan. Đức Chúa Trời của chúng ta là Đức Chúa Trời giàu lòng thương xót. Dia tahu kebutuhan kita. Ngài biết rõ những nhu cầu của chúng ta. Dan Dia adalah ahlinya untuk memberkati kita. Và Ngài biết rõ phương cách để có thể đem đến sự chúc phước cho chúng ta. Mari belajar menjadi orang Kristen yang dewasa. Chúng ta hãy học để càng ngày càng trở nên những cơ đốc nhân trưởng thành. Amin. Amen. Haleluya. Mari kita berdoa. Xin chúng ta cùng đến với Chúa trong sự cầu nguyện. Bapa Surgawi, kami mengucap syukur buat malam hari ini. Lạy Cha Thiên Thượng, chúng con cảm ơn Ngài vì buổi tối hôm nay.
Tuhan sudah memberkati dengan kebenaran firman-Mu. Ngài đã chúc phước cho chúng con với lẽ thật của Ngài. Tuhan sudah mengingatkan kami supaya kami tidak menjadi seperti Petrus, Yakobus, dan Yohanes yang hanya mencari kepentingan pribadinya karena ketidaktahuan mereka. Chúng con được nhắc nhở rằng chúng con không được để mình giống như Phi-a-rơ, Gia-cơ hay là Giăng, là những người bởi vì sự thiếu hiểu biết của mình đã tìm kiếm lợi ích riêng cho bản thân mình. Tuhan ampuni kami ketika kami salah memahami akan kebenaran firman-Mu. Lạy Chúa, xin Ngài tha thứ cho chúng con bởi vì nhiều lúc chúng con vẫn chưa hiểu rõ về lời của chính mình Ngài. Kami tahu ada berkat Tuhan ketika kami setia beribadah kepadamu. Và chúng con biết rằng có ơn phước và phần thưởng dành cho chúng con khi chúng con hết lòng trung tín trong sự ngợi khen thờ phượng trong mối tương giao với Ngài. Biarlah Roh Kudus mengajari kami menjadi orang-orang Kristen yang dewasa. Xin Đức Thánh Linh Ngài giúp đỡ họ cho chúng con có thể trở thành những cơ đốc nhân trưởng thành. Yang meskipun karena Injil, karena iman kepada Kristus kami harus menghadapi berbagai masalah kehidupan ini, tetapi iman kami teruji, tetap setia kepada Kristus. Và những người mà mặc dù gặp phải những sự khó khăn bắt bớ, những nan đề trong đời sống, nhưng mà chúng con luôn đứng vững ở trong đức tin của chúng con với Ngài. Tuhan, aku bersyukur bahwa Engkau sudah selamatkan kami, anugerahi kami dengan pengampunan. Cảm ơn Chúa vì Ngài đã cứu chuộc chúng con, ban ân điển tha thứ tội lỗi cho chúng con. Kami bersyukur kalau kami menikmati persekutuan dengan Engkau. Chúng con cảm ơn Chúa vì chúng con được bước vào trong mối tương giao với chính mình Ngài. Dan biarlah hati kami ditawan, hati kami terus ditarik untuk memiliki kerinduan bersekutu lebih intim lagi dengan-Mu ya Tuhan. Xin Chúa giúp đỡ để mỗi chúng con ngày càng có một sự khao khát càng hơn nữa để được gắn bó mật thiết với Ngài càng hơn. Biarlah hanya kepentingan kerajaan Allah yang kami cari, bukan kepentingan pribadi kami. Nguyện xin cho chúng con không tìm kiếm lợi ích riêng cho bản thân mình, nhưng luôn tìm kiếm lợi ích cho vương quốc của Ngài. Meskipun ketika kami sudah setia melayani, memberikan segala-galanya, tidak ada orang yang mengapresiasi, tidak ada orang yang berterima kasih kepada kami. Mặc dù là chúng con đã làm tất cả mọi điều và đã hết lòng trong tất cả mọi điều, nhưng không có ai nhìn thấy và không có ai trân trọng những gì chúng con đã làm. Ajari hati kami tetap setia, ajari hati kami tetap murni untuk melayani Raja di atas segala raja. Xin dạy cho chúng con luôn trung tín với chính mình Chúa và cho chúng con hết lòng trong sự thờ phượng Ngài, trong sự phục vụ vua trên muôn vua. Bukan mencari pengakuan dari manusia, bukan mencari pujian yang sia-sia dari orang-orang sekitar kami. Và cho chúng con không tìm kiếm sự khen ngợi hay sự công nhận đến từ con người. Terima kasih untuk kebenaran firman malam hari ini. Cảm ơn Chúa vì lời Chúa buổi tối hôm nay. Berkati setiap umat-Mu malam hari ini. Xin Chúa chúc phước cho toàn thể hội thánh Ngài buổi tối hôm Dalam nay. segala pergumulan mereka, Tuhan, Engkau tolong, Tuhan, Engkau sertai dengan kekuatan-Mu. Trong tất cả mọi điều mà họ đang cầu xin, đang cầu nguyện với chính mình Chúa, xin Chúa Ngài là đấng giúp đỡ và Ngài là đấng ở cùng với họ. Terima kasih Tuhan Yesus. Chúng con cảm ơn Chúa Giêsu. Haleluya. Amin. Hallelujah. Amen. Amen. Cảm ơn Amen. Chúa. Amen. Cảm ơn lời Chúa qua một sự Aaron cũng như người chứng ngữ là cô Rita. Vì xin Chúa ban ơn phước trên gia đình nhiều nữa. Trên bước đường đi với Chúa và học việc Ngài. Và thì giờ này con xin mời cô Tấm Lệ sẽ cầu nguyện cho sứ điệp của tối hôm nay. Xin mời cô Tấm Lệ mở bánh mở cam lên nè. Không có được. Dạ, rồi mở đi cô yêu cầu rồi. Mở Cô Tấm Lệ đang giữ hot. Cô Tấm Lệ đang giữ hot đó, có thể mở được. Dạ đừng. Cảm ơn. Hallelujah. Cảm tạ ơn Chúa, xin phép hiệp một tôi trong sự cầu nguyện. Lại Chúa là Đức Chúa Trời của mọi một chúng con. Chúa ơi, chúng con cảm tạ ơn Ngài. Chúa ơi, vì chúng con theo Chúa thì cũng chưa chắc không xin nhìn xem tất cả sứ đồ Giăng, Gia-cơ và Phi-rơ cũng xin Chúa cho được ngồi xin tả bên hữu, đó là những điều mà chúng con ước về thế gian này. Xin Chúa tha thứ lậu lỗi cho tất cả mỗi một chúng con nữa, để chúng con chăm về Chúa Giêsu, cho về nước thiên đàng, chứ con không chăm về xe ở thế gian này. Chúa ơi, vì tất cả thế gian này đều là những điều phải qua đi, nhưng chúng con chăm về sự sống đời đời ở trên Cha của chúng con là trên trời. Con cảm ơn Ngài, cảm tạ ơn Chúa. Xin Chúa ở cùng mỗi một chúng con,
xin để cho mỗi một chúng con anh ấy cũng được biết. Chúa ơi nhìn xem, và Chúa ơi chúng con nói, Chúa nói chúng con rằng chúng con sẽ không phải theo Chúa mà được mà thể mạnh nhưng theo Chúa. Chúa nói cho chúng con phải chịu hoạn nạn trong thế gian, nhưng hãy yên lòng vì Chúa đã thắng thế gian rồi. Cảm ơn Chúa, chúng con bước theo Ngài. Không có những điều nổi sự bắt bớ hay là mọi điều gì đó, nhưng mà con tin rằng khi chúng con có một sự vinh hiển là chúng con được ở trên thiên đàng cùng với Chúa, để chúng con trông cậy mọi việc gì mà tốt nhất ở trên thiên đàng mà thôi, chứ thế gian này đều sẽ qua đi. Thì cảm ơn Chúa, xin Chúa cũng cho tha thứ cho mỗi một chúng con vì sự yếu đuối của mỗi một chúng con. Chúa ơi, xin Ngài cũng ban ơn phước cho mỗi một chúng con bước theo Ngài để càng ngày càng được mạnh mẽ hơn. Con cảm tạ ơn Ngài. Xin Chúa con ban ơn cho ông mục sư Aaron và cô Luther được đầy ơn đầy sự phước hạnh của Ngài. Thánh linh của Chúa luôn ở cùng hai ông bà để tiếp tục rao giảng lời của Chúa cho mỗi một chúng con càng ngày càng được phước hạnh nhiều hơn. Con cảm ơn Chúa. Xin Chúa con ban ơn cho người hướng dẫn là cô nhớ cũng được đầy ơn của Chúa, đầy sự phước hạnh của Ngài. Xin Chúa con ban ơn cho mục sư Lý Hoài Bảo được đầy ơn của Chúa, đầy sự phước hạnh của Ngài. Con cảm ơn Chúa. Con dâng mọi sự cầu nguyện con lên cho chính mình Ngài và xin cầu nguyện trong danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. Amen. Cảm ơn Chúa, cảm ơn cô đáp lời rất là nhiều ạ.